Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh Mê Say kỳ này. Và Tấn Nga đang có mặt tại rừng Chàng Riệt thuộc tỉnh Tây Ninh. Cùng với việc tiếp giáp với ranh giới của nước bạn là Campuchia, thì những khu rừng già ở đây đã trở thành những địa điểm lý tưởng mà các nhà lãnh đạo trong cuộc kháng chiến chống Mỹ lựa chọn để trở thành cơ quan đầu não, gọi là Trung ương Cục miền Nam. Hãy cùng bước vào di tích quốc gia đặc biệt Trung ương Cục miền Nam để tìm lại dấu chân của những người lính trên vùng đất huyền thoại kháng chiến này. Chúng ta đang có mặt tại khu di tích lịch sử văn hóa Trung ương Cục miền Nam ở vùng rừng Chàng Riệt, phía bắc Tây Ninh. Đây không phải là địa điểm duy nhất mà là một trong hơn 30 địa điểm được linh động chọn làm nơi đặt căn cứ Trung ương Cục miền Nam, tùy thuộc vào tình hình chiến sự. Thủ đô kháng chiến chống Mỹ lừng danh này hiện ra dưới những tán rừng chỉ như là một ngôi làng Nam Bộ. Thật khó có thể hình dung chúng đơn sơ giản dị hơn. Nhà của bác Nguyễn Văn Linh, đồng chí Nguyễn Văn Linh, bí thư đầu tiên của Trung ương Cục miền Nam. Bác Linh làm từ năm 1961 đến năm 1964. Một người con của quê hương Hưng Yên. Là có một cái giường ngủ sẽ đặt cạnh một cái miệng hầm thoát hiểm như thế này. Có bất kỳ động tĩnh gì là mấy bác sẽ xuống cái hầm này và thoát ra cái lối giao thông hào ở ngoài kia. Đây là gọi là hầm chữ A, mẫu hầm của Triều Tiên. Đây là những cái vật dụng mà bác Linh đã từng sử dụng đúng không? Dạ đúng rồi. Thì đó đâu có mà tivi như mình bây giờ đâu, thì chỉ qua những cái máy này thì mới nắm được tình hình rồi thôi. Một số cái giấy tờ chỉ thị ấy, bên này là có báo, thì các bác thì ngày ngày thì chỉ có đọc báo, nghe đài. Đây là căn nhà ở và làm việc của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh. Ông vào chiến trường miền Nam vào tháng 10 năm 1967. Thì lúc bấy giờ thì bác Thanh cùng với bác Giáp là hai cánh tay đắc lực của Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta. Hôm nay thì bác Thanh mất sớm. Lúc bấy giờ thì bác mất năm đó bác mới có 53 tuổi thôi. Trên cương vị được giao, Đại tướng Nguyễn Chí Thanh đã chỉ đạo phát triển chiến tranh nhân dân, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, đặc biệt là xây dựng bộ đội chủ lực, góp phần xác định đúng bước chuyển biến từ chiến tranh đặc biệt sang chiến tranh cục bộ của địch. Lịch sử cuộc kháng chiến chống Mỹ ghi khắc tư tưởng chỉ đạo tác chiến mang đậm dấu ấn của Nguyễn Chí Thanh. Đâu đó quanh cánh rừng già này hẳn còn in dấu chân của vị tướng lừng danh trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Còn đây là khu nhà làm việc của đồng chí Võ Văn Kiệt. Có lẽ khi bước chân vào những khu lán trại, từng là một trong những nơi trui ràng bản lĩnh của các nhà lãnh đạo cao cấp của nước ta trong thời kỳ kháng chiến, mấy ai mà không xúc động bồi hồi. Đây là cái máy ảnh của bác Kiệt nè. Bức hình của bác thì rất là đẹp. Thì bác Kiệt khi chụp hình xong thì hay dùng cái phòng cái này là bác nghe nữa là phòng tối của bác ấy. Đây là cái hầm thoát hiểm chúng ta. Bác hay xuống dưới cái hầm này dùng làm phòng tối để chim ảnh ấy.
Khi đến đây, Tuấn Nga rất là chú ý đến một điểm, có một hố bơm rất to. Thực tế là các bác mình rất là hay tận dụng những cái khó của Mỹ để lại. Có nghĩa là những cái hố bơm như thế này thì mùa mưa là có nước, mình có thể tăng gia sản xuất bằng cách nuôi cá hoặc là trồng rau ở trên này để múc nước lên. Rất là hay. Tức là những cái hố bơm này sẽ có trước khi xây những cái ngôi nhà này đúng không ạ? Trong suốt những năm chống Mỹ ấy, thì chưa bao giờ Mỹ phát hiện được chính xác vị trí của các đồng chí lãnh đạo ta ở đây, mà chỉ là rải bom, rải thảm thôi. Cái rừng này thì mình để ý đặc điểm đó là cây thì rất là cao, 3-4 tầng lá, mà dây leo thì chằng chịt như thế này, cho nên là dù có rà trực thăng qua đi chăng nữa thì cũng rất là khó để phát hiện ở dưới này. Bí mật quân sự là bí quyết tồn tại trong khu căn cứ Trung ương Cục, và một trong những kỹ thuật giữ bí mật quan trọng đó là chiếc bếp Hoàng Cầm. Quan sát thì vị trí đây là chúng ta sẽ đứng nấu ở đây. Với những chiếc bếp Hoàng Cầm, bộ đội ta đã giữ được bí mật là nấu không khói suốt thời kỳ kháng chiến chống Pháp cho đến cuộc kháng chiến chống Mỹ sau đó. Rồi từ khi mà sáng chế ra bếp này á, là chúng ta có thể nấu ăn mọi lúc mọi nơi, bởi vì là khi mà khói nó ra nó là giống như xương như vậy thì trực thăng Mỹ ở phía trên ấy không có phát hiện được. Và có một điều đặc biệt đó là chúng ta phải, cái ống dẫn khói nó ra khu vực đó là phải là trống, không có những cây cao. Anh biết vì sao không? Là bởi vì đã khói của mình nó tản ra nó là giống như xương rồi, nhưng mà nếu như mình lên nó trúng ngọn cây cao là nó sẽ lại tụ lại nữa. Và cái bếp Hoàng Cầm á là được đặt theo tên của cái người sáng chế, này là Trung sĩ Hoàng Cầm. Quý vị và các bạn thân mến, những tướng lĩnh của Mỹ trên chiến trường miền Nam trước đây vẫn hay gọi là căn cứ Trung ương Cục miền Nam, là Nhà Trắng hay là Lầu Năm Góc của Việt Cộng giữa rừng già. Và đương nhiên là họ phải ra sức đánh phá và tiêu diệt căn cứ quân sự này. Ngày hôm nay khi được ghé thăm nơi ở và làm việc của các đồng chí lãnh đạo thì Tuấn Nga cảm thấy rất là tự hào và xúc động. Mặc dù sống trong một điều kiện rất là đơn sơ và thiếu thốn, nhưng các đồng chí lãnh đạo của chúng ta vẫn kiên trì để đưa ra những quyết sách giúp cho cuộc kháng chiến đi đến thắng lợi cuối cùng. Hàng năm, có biết bao bà mẹ như bà mẹ quê ở Hải Dương đi thăm Trung tâm Kháng chiến Trung ương Cục miền Nam. Bà mẹ quê này có người chồng hy sinh ở chiến trường Tây Ninh và không tìm thấy xác. Mấy chục năm qua, bà vẫn về thăm lại chiến trường Tây Ninh để mong tìm lại chút dấu tích của chồng và đồng đội. Đã gần nửa thế kỷ rồi từ ngày chiến thắng, nhưng vết thương chiến tranh vẫn chưa lành hẳn ở đâu đó trên đất nước ta. Ở khu trung tâm di tích lịch sử Trung ương Cục miền Nam có một bức tranh khổng lồ ghi lại tổng quát chiến công chói lọi của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Bức tranh có chiều dài 42 m, cao 5 m, chất liệu là gốm nung. Người đưa ra ý tưởng ban đầu là cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt. Bức tranh sẽ được vẽ bằng sơn dầu và sẽ được treo trong phòng truyền thống. Về sau, bức tranh được phóng to gấp nhiều lần và thay đổi chất liệu để khách tham quan chiêm ngưỡng xứng tầm với chiến thắng vẻ vang của dân tộc trong cuộc chiến tranh vệ quốc giành độc lập.